Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lúc 2 giờ sáng, một bà lão đưa cháu gái đẩy xích đu. Họ đẩy xích đu suốt cả đêm, không hề dừng lại. Khi chúng tôi nhận được báo cáo và đến hiện trường, cô bé trên xích đu đã chết. Cùng ông lão vẫn tiếp tục đưa cô bé lên xích đu lần nữa. Vòng đi vòng lại. Cô bé vẫn đu đưa trên xích đu. Bà lão lặng lẽ đẩy xích đu từ phía sau, nhưng giữa họ không có bất kỳ giao tiếp nào. Chỉ nghe thấy tiếng xích đu kêu rè rè. Cảnh tượng ban đầu rất ấm áp nhưng lại rất kỳ quái. Tình huống có vẻ không ổn. Tôi bước nhanh lại gần, nắm tay bà lão hơi lạnh. Các đồng nghiệp nhân cơ hội dừng xích đu lại, mới nhìn rõ mặt cô bé. Sắc mặt tái nhợt, khuôn mặt biến dạng như thể bị dọa rất lớn. Cô bé tứ chi cứng đờ, đã không còn thở. Lúc này, bà lão bên cạnh có vẻ rất kỳ lạ, giống như vừa tỉnh dậy từ giấc ngủ, bắt đầu mắng mỏ. Cố gắng thoát khỏi tay tôi. Các người là ai? Tại sao lại không cho cháu tôi chơi xích đu? Một lúc lại tự nói một mình. 10 sáng sớm hôm nay trời còn sáng rõ. Tại sao bây giờ lại tối đen như vậy? Tôi không khỏi nghi ngờ. Bây giờ là 2 giờ sáng, vừa nãy sao lại là sáng rõ vậy? Bà lão nhìn thấy cô bé nằm bất động trên đất, hoảng hốt chạy đến, ôm thi thể cô bé gọi, Tiểu Đồng à? Cháu ngủ rồi à? Tiểu Đồng, con mau tỉnh dậy đi. Đừng làm bà sợ. Thấy cô bé không phản ứng, bà ta gào khóc lớn, cháu gái tôi ơi. Giờ tôi phải nói với cha con thế nào đây? Tôi và các đồng nghiệp nhìn nhau. Người này có vẻ là bà của cô bé. Vụ án này thật khó tin, nên chúng tôi đưa bà ấy về đồn cảnh sát để điều tra. Danh tính nạn nhân đã được xác nhận, tên là Đinh Vũ Đồng, 10 tuổi. Nguyên nhân cái chết vẫn đang được pháp y xác nhận. Tôi yêu cầu bà lão kể lại chi tiết sự việc. Chiều nay, tôi đưa cháu gái đến đây chơi xích đu. Chơi được một lúc thì các người đã đến. Vậy mà sao cháu tôi lại đột nhiên biến mất vậy? Nói đến đây bà ta trông rất đau buồn, chảy 2 dòng nước mắt đục. Tôi quan sát kỹ từng hành động của bà, không giống như đang nói dối, nhưng bà nói là chơi một lúc, thực ra chơi suốt gần 6 tiếng đồng hồ. Tôi hơi suy nghĩ, bà lão trước mặt có thể có vấn đề về tinh thần. Bà có biết không, cháu gái của bà đã ngồi trên xích đu gần 6 giờ rồi. Cậu nói gì vậy? Chúng tôi mới chơi có nửa giờ mà. Lúc này một suy đoán táo bạo xuất hiện trong đầu tôi. Bà lão có thể mắc chứng đãng trí. Bà quên mất thời gian, vì vậy cứ lặp lại việc đẩy xích đu. Cho đến khi cháu gái cảm thấy không ổn, cố gắng bảo bà dừng lại, nhưng bà không phản ứng. Cô bé bị dọa cho đến chết trên xích đu. Theo thông tin từ người báo án, họ ăn tối lúc 9 giờ và xuống dưới đi dạo. Nhìn thấy bà lão và cô bé chơi xích đu, nghe thấy cô bé cười rất vui vẻ, cho thấy lúc đó cô bé vẫn chưa chết. Lúc về đã là 12 giờ đêm. Thấy họ vẫn chơi, anh ta không để tâm. Cho đến 2 giờ sáng, anh ta xuống mua một bao thuốc, thấy hai người vẫn chơi xích đu. Lúc này, đêm đã khuya, không còn tiếng cười vui vẻ, cảnh tượng này bắt đầu trở nên rùng rợn. Anh ta không thể chịu đựng được nữa và quyết định báo cảnh sát. Lúc này, phụ thân của Đinh Vũ Đồng, Đinh Bác Văn cũng đã đến đồn. Sau khi chúng tôi liên tục hỏi han, ông ta lấy ra một giấy chứng nhận bệnh tâm thần, trên đó ghi rõ bà của Đinh Vũ Đồng mắc chứng đãng trí bẩm sinh. Nếu tôi không nhầm, đây có lẽ là một tai nạn ngoài ý muốn. Đinh Bác Văn nói con gái ông mắc bệnh tim bẩm sinh, không chịu được sự kích động mạnh. Nhưng khi tôi hỏi, tại sao mẹ và con gái ông lại không về vào giữa đêm, ông không nghi ngờ gì sao? Ánh mắt ông ta lảng tránh. Ông ta ấp úng nói, tôi tối nay đi uống rượu với bạn, tại tôi mê rượu. Nói xong, ông ta vỗ vào mặt mình 2 cái, làm mặt mếu máo tỏ vẻ hối hận. Lúc đó tôi quả thực ngửi thấy mùi rượu trên người ông ta. Ngày hôm sau, báo cáo pháp y được đưa ra. Báo cáo cho thấy nguyên nhân cái chết của Đinh Vũ Đồng là do bị hoảng sợ dẫn đến tim ngừng đập. Cuối cùng, suy luận của tôi đúng, quả thực là một tai nạn đáng tiếc. Tôi thở dài một câu, thật là tội nghiệp quá. Chắc là bố của cô bé đau khổ lắm nhỉ. Thế nhưng, pháp y lão Ngô lại không nghĩ vậy. Đau khổ hay không thì chưa chắc đâu. Tôi hỏi anh ta có ý gì. Anh ấy thở dài một tiếng, rồi nói, cô bé này mặt mũi vàng vọt, thân hình gầy yếu, tóc thì khô cứng. Đây là hậu quả của việc suy dinh dưỡng lâu dài. Nếu gia đình yêu thương cô bé còn nhỏ như vậy sao lại bị suy dinh dưỡng được? Còn một điểm nghi vấn nữa, theo kết quả kiểm tra của tôi, thời gian tử vong của cô bé là từ 10 giờ đến 12 giờ trưa hôm qua. Như bạn nói, người báo là anh ta đã thấy hai bà cháu vào khoảng 9 giờ tối. Là lần đầu tiên gặp họ. Nhưng trong khoảng thời gian từ 9 giờ đến 10 giờ, chúng ta không rõ động thái của hai người đó. Ý của anh là cô bé có thể đã chết trong khoảng thời gian từ 9 giờ đến 10 giờ.
Cái xích đu không phải là hiện trường vụ án đầu tiên. Nó là thứ đã được di chuyển sau khi cô bé chết. Lão Ngô gật đầu. Nhưng tôi không suy nghĩ nhiều và đã bác bỏ quan điểm của Lão Ngô. Anh phân tích rất có lý. Nhưng có một điều tôi chưa nói với anh. Người báo án đã nói vào khoảng 9 giờ là đã nghe thấy tiếng cười vui vẻ của cô bé. Điều này có nghĩa là cô bé khi đến xích đu vẫn còn sống. Lão Ngô, giám đốc tổng hợp, thở dài bất lực. Khi báo cáo, tôi đã suy nghĩ quá nhiều. Vì vụ án này vốn dĩ đã có vẻ kỳ lạ. Vì vậy, tôi lại đến hiện trường thăm dò những người dân xung quanh, hy vọng tìm thêm những nhân chứng. Đây là một khu chung cư cũ. Hầu hết cư dân ở đây là người cao tuổi. Tôi thấy một căn hộ có cửa sổ đối diện với xích đu. Vì vậy tôi lên gõ cửa. Mở cửa là một ông lão. Ông sống cùng với cháu trai. Lão tiên sinh, làm phiền ngày mùng 7 tháng 9, từ 9 giờ đến 11 giờ. Ông có nhìn thấy ai đang chơi xích đu dưới lầu không? Ông lão không kiên nhẫn vẫy tay. Ông lão vẫy tay, nói là tôi không nhìn thấy hơi thất vọng, đang chuẩn bị rời đi. Thì cháu trai của ông đột nhiên giơ tay lên, lớn tiếng nói với tôi. Cảnh sát. Tại sao chú không hỏi cháu? Cháu thấy rồi. Cháu còn quay video nữa. Tôi giận mình, vội quay người lại. Vội vàng bảo cậu bé lấy video cho tôi xem. Thời gian quay video là 9 giờ tối. Video chỉ kéo dài 30 giây. Tôi mở ra xem. Trong video là Đinh Vũ Đồng và bà cô bé. Hai người chơi rất vui vẻ, mặc dù có chút khoảng cách, nhưng vẫn có thể nghe thấy tiếng cười nhẹ của Đinh Vũ Đồng. Điều này đủ chứng minh Đinh Vũ Đồng đã một tai nạn trên chiếc xích đu. Sau khi sao chép video về sở cảnh sát, tôi mở video ra trên màn hình lớn để xem. Trong video, chiếc xích đu rung lắc quá mạnh nên không thể nhìn rõ mặt Đinh Vũ Đồng, chỉ có những hình ảnh mờ và tiếng cười trong trẻo của cô bé. Tôi đã đưa video cho đồng nghiệp trong bộ phận kỹ thuật, yêu cầu họ khôi phục lại. Sau khi khôi phục, chúng tôi toát mồ hôi lạnh khi video được khôi phục. Gương mặt Đinh Vũ Đồng rõ ràng hơn, nhưng cũng đáng sợ hơn rất nhiều. Cô bé trông giống như lúc chúng tôi phát hiện ra vào tối hôm đó. Mắt trợn trừng, khuôn mặt biến dạng, da mặt tái nhợt, rõ ràng là một xác chết. Điều đáng sợ hơn là video không ngừng phát. Xác Đinh Vũ Đồng dường như sống lại trên chiếc xích đu, phát ra tiếng cười kỳ lạ khiến chúng tôi cảm thấy rùng rợn. Tiếng cười đó như thể làm chúng tôi nổi da gà. Tại sao một xác chết lại cười? Chắc chắn có vấn đề gì đó. Đây chắc chắn là điều kỳ lạ. Vào lúc 2 giờ sáng, một bà lão đang đẩy cháu gái trên chiếc xích đu. Họ đã chơi suốt cả đêm, họ không bao giờ dừng lại. Khi chúng tôi nhận được báo cáo và đến hiện trường, cô bé trên xích đu đã chết. Nhưng bà lão vẫn tiếp tục đặt cô bé lên xích đu, lặp đi lặp lại. Cứ tiếp diễn như vậy. Đột nhiên, đầu óc tôi như bị vỡ ra. Tôi không biết vấn đề ở đâu. Thời gian phát ra tiếng cười trong video là không đúng. Trẻ con trong trường mẫu giáo khi chơi xích đu, chúng có một đặc điểm chung. Đó là chỉ có tiếng la hét hoặc cười khi xích đu đẩy lên, không có âm thanh khi xích đu quay lại. Vậy chỉ có một lời giải thích, âm thanh trong video là giả. Bà của Đinh Vũ Đồng đang nói dối. Bà ấy vừa đẩy xích đu, vừa phát lại video về cháu gái mình trên xích đu. Khi có người chứng kiến đi qua, họ nghe thấy tiếng cười và có thể hiểu lầm rằng Đinh Vũ Đồng vẫn còn sống. Khi chúng tôi hỏi các nhân chứng, họ tự nhiên sẽ kết luận rằng cô gái vẫn còn sống. Điều này đã gây ra sự hiểu lầm cho bà này. Trông có vẻ vụng về, nhưng suy nghĩ lại rất tinh tế, hoàn toàn không giống một người bị chứng hay quên. Vậy tại sao bà lại làm như vậy? Bỗng nhiên tôi nghĩ ra một người, đó chính là con trai bà, Đinh Bác. Tôi đến thành phố Thẩm Tín, lại tìm gặp bà của Đinh Vũ Đồng. Có phải bà đã giết cháu gái của mình không? Tại sao bà lại nói dối? Sau khi nghe tôi hỏi, mặt bà đột nhiên biến sắc. Bà run rẩy không ngừng. Việc nhận tội thay người khác cũng phải chịu trách nhiệm hình sự. Tôi khuyên bà nên thành thật khai báo, đừng để mình rơi vào tình thế khó khăn. Lúc này bà khóc nức nở, không thể nói thành lời, bà gần như sắp sụp đổ. Vì vậy tôi vội vàng hỏi bà đang giúp ai nhận tội? Bà xúc động, khóc nức nở một lúc lâu, rồi lại trông lạnh lùng. Là tôi đã sơ suất, làm cháu gái tôi chết. Tôi không nhận tội thay ai cả. Dù bà vẫn không thừa nhận, nhưng phản ứng của bà đã nói lên tất cả. Lần này, các đồng nghiệp trong nhóm đã có phát hiện mới. Vào khoảng 6 giờ 20 phút chiều ngày hôm đó, thẻ ngân hàng của Đinh Bắc đã nhận được một khoản chuyển tiền 100.000 nhân dân tệ. Giờ đây thời gian tử vong của Đinh Vũ Đồng có thể xác định là vào khoảng từ 6 giờ đến 7 giờ tối hôm đó. Vậy thì khoản chuyển tiền này thật sự rất đáng nghi. Vì vậy, tôi và các đồng nghiệp trong nhóm lái xe đến nhà Đinh Bắc. Chào cảnh sát. Các anh đến làm gì vậy? À, mẹ tôi khi nào được thả ra? Chắc bà ấy sẽ không phải ngồi tù chứ. Anh cứ lo cho bản thân mình đã. Chúng tôi muốn biết anh đang ở đâu vào khoảng thời gian từ 6 đến 7 giờ tối hôm đó. Tôi ở nhà. Anh không phải nghi ngờ tôi giết chính con gái mình chứ? Có ai có thể làm chứng cho anh không? Vợ tôi và mẹ tôi đều có thể làm chứng cho tôi. Khi đó tôi và vợ đang ngồi trò chuyện ở nhà. Làm sao tôi có thể giết con gái ruột của mình? Tôi trông có giống một kẻ tồi tệ như vậy không? Vậy thì chuyện chuyển khoản 100.000 nhân dân tệ là sao? Đinh Bắc Văn nghe xong câu hỏi này,
Khuôn mặt anh ta lập tức tái mét, trán anh ta rõ ràng ướt đẫm mồ hôi lạnh. Vợ tôi đang làm thủ tục ly hôn với tôi, 10 vạn đó là tiền cấp dưỡng cho con gái tôi. Tại sao vợ anh không muốn nuôi con? Còn lý do gì nữa? Cô ta có người đàn ông bên ngoài rồi. Đây chỉ là lời anh ta nói một chiều. Sự thật cần phải điều tra thêm. Tôi đi một vòng trong nhà anh ta. Đây là một căn nhà cũ có 2 phòng ngủ và một phòng trong là phòng của Đinh Bác Văn. Phòng ngoài là phòng mà mẹ anh ta để lại. Con gái anh ta ở đâu? Có phải sống cùng bà ngoại không? Khi tôi vào phòng của bà ngoại cô bé, tôi không thấy bất kỳ đồ vật nào thuộc về Đinh Vũ Đồng. Cô bé thực sự sống với ai? Đinh Bác Văn chảnh ánh mắt, không dám nhìn thẳng tôi. Anh ta vò tay. Anh ta chỉ tay về một góc trong phòng khách, rồi cúi đầu xuống. Tôi đi đến đó. Ở đó có một chiếc giường gấp và một chiếc bàn nhỏ kích cỡ như chiếc tủ. Trên bàn, gọn gàng có một chồng sách giáo khoa. Trên tường có một cái móc ảo. Trên móc là một chiếc cặp sách cũ kỹ. Đinh Vũ Đồng không có phòng riêng. Đây là phòng của cô bé. Trong chiếc cặp nhỏ có vài của xoài và trong ngăn kéo giữa chiếc bàn nhỏ có một cuốn nhật ký. Tôi mở ra đọc. Bởi vì trong đó có thể có chứng cứ quan trọng. Bạn cùng bàn của tôi, Giang Cố Trần, hôm nay cậu ấy mang một quả xoài rất to. Quả xoài to bằng nửa khuôn mặt tôi, nhưng cậu ấy cắn một miếng, nói rằng quả xoài hỏng. Cậu ấy định vứt đi. Cậu ấy định vứt đi. Nhưng từ nhỏ đến lớn tôi chưa bao giờ ăn xoài. Vậy nên tôi nhận lấy và cắn một miếng, nó mềm và mọng nước. Thì ra xoài có vị như thế này, thật thơm và ngọt. Mẹ nói ngày mai sẽ đến thăm tôi. Lúc đó tôi sẽ nhờ mẹ mua cho tôi xoài. Tôi đọc hết cuốn nhật ký. Mãi mà không thể bình tĩnh lại, tôi đem nó làm vật chứng và bỏ vào trong túi. Đinh Bác Văn rất đáng ngờ, nhưng hiện tại vẫn không có chứng cứ cụ thể chỉ ra anh ta. Nếu anh ta chốt trong nhà, thì chìa khóa để phá án chính là tìm ra nguyên nhân thực sự. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nếu bạn nhìn thấy tôi ở ga tàu điện ngầm, hãy chắc chắn bắn vào thái dương của tôi. Bạn cần đảm bảo viên đạn phải xuyên qua đầu tôi với khoảng cách ngắn nhất. Nếu may mắn, nỗi đau từ vết rách này chỉ kéo dài vài chục năm mà thôi. Nghe có vẻ rất vô lý, nhưng tôi muốn nói rằng mọi thứ đều là sự thật. Nỗi khổ của tôi có lẽ bắt đầu từ 5.000 năm trước. Có lẽ là sáng nay, khoảng 10 giờ sáng. Đây là những gì tôi đã trải qua. Xin bạn hãy tin mọi điều tôi nói. Có lẽ là khoảng 10 giờ 15 phút sáng hôm nay, tôi tham gia một thử nghiệm thuốc bình thường. Như bạn đã biết, thử nghiệm thuốc thường là tìm những người khỏe mạnh để uống thuốc và kiểm tra tác dụng phụ của nó. Và tôi sẽ nhận một khoản tiền không nhỏ. Thuốc lần này tôi tham gia là loại thuốc có thể tăng cường chức năng não, một loại thuốc kích thích thần kinh. 10 giờ 20 phút tôi uống một viên thuốc. Sau đó tôi ngồi chờ trong phòng đợi, cho đến khi họ gọi tôi vào làm kiểm tra. Trợ lý nghiên cứu nói với tôi chỉ cần chờ khoảng nửa tiếng nữa. Tôi lấy vài quyển sách và bắt đầu đọc. Tôi bắt đầu đọc. Chắc tôi đã đọc xong khoảng 3 cuốn sách. Vì còn thời gian, tôi mở điện thoại ra. Tôi đang bán chiếc điện thoại cũ của mình lên mạng. Đặt lịch hẹn kỹ thuật viên đến nhà. Tôi nghĩ thời gian đã gần hết rồi. Vì vậy, tôi nhìn vào đồng hồ treo tường. Sao lại mới có 10 giờ 23 phút? Tôi đã đọc xong 3 cuốn sách trong 3 phút. Còn làm được nhiều việc trên điện thoại nữa. Thật sự rất kỳ lạ, tôi đoán có lẽ do tác dụng phụ của thuốc. Vì vậy, tôi muốn ra hỏi trợ lý nghiên cứu. Nhưng khi tôi đứng dậy, bỗng nhận ra chân tôi gần như không thể cử động được. Không phải chân tôi yếu, mà là chân tôi di chuyển quá chậm. Tôi mất nguyên 1 phút mới đứng dậy được từ ghế sofa, rồi lại mất thêm 1 phút để đi đến phòng nghiên cứu. Tôi tìm được trợ lý nghiên cứu. Bạn cảm thấy sao? Tôi cảm thấy rất chậm. Mọi thứ xung quanh đều rất chậm. Thực ra, mọi chuyện lại hoàn toàn ngược lại. Mọi thứ có vẻ như đang rất chậm vì tốc độ của bạn quá nhanh. Nhưng chân tôi, cơ thể tôi đều di chuyển như đang quay chậm. Cơ thể bạn có vẻ đang di chuyển chậm lại vì não của bạn đang hoạt động nhanh chóng. Tốc độ hoạt động của não bạn nhanh gấp 10 đến 20 lần so với bình thường. Bạn đang suy nghĩ và nhận thức về thế giới xung quanh với tốc độ nhanh hơn, nhưng cơ thể bạn vẫn bị ràng buộc bởi các định lý sinh học. Đây chính là nguồn gốc của mọi cảm giác. Tôi lập tức liên tưởng đến tất cả những điều đã xảy ra trước đó. Đúng là có thể dùng lý thuyết này để giải thích. Sau đó họ đã tiến hành một loạt các thử nghiệm với tôi. Giải quyết mê cung cực kỳ phức tạp vẽ trên giấy. Tìm từ khác biệt trong một dãy từ. Tất cả những thử thách này tôi đều có thể hoàn thành trong 1 giây. Sau khi hoàn thành các bài kiểm tra, kỹ thuật viên tôi đã hẹn trên điện thoại. Chúng tôi nhanh chóng hoàn thành giao dịch. Phải nói rằng, việc tái chế điện thoại ứng dụng thật sự rất tiện lợi mà bạn không sử dụng nữa. Hay máy tính bảng, laptop đều có thể bán lại. Bạn chỉ cần đặt hàng, kỹ thuật viên sẽ đến tận nơi thu mua.
Giá cả hài lòng, giao dịch được thực hiện ngay tại chỗ. Điều đáng ngạc nhiên là chiếc Vivo tôi đã sử dụng hơn 2 năm mà vẫn có thể bán được hơn 2.000 tệ. Sau khi bán xong điện thoại, tôi định về nhà. Tôi được thông báo rằng tác dụng phụ của thuốc sẽ biến mất trong vài giờ nữa. Dĩ nhiên họ cũng bổ sung thêm rằng với tôi lúc đó, cảm giác có thể kéo dài vài ngày. Phải nói rằng, con đường về nhà thực sự rất đáng sợ. Chỉ riêng việc từ văn phòng đi đến thang máy, tôi đã mất tới 1 tiếng đồng hồ. Và sự mâu thuẫn giữa tư duy và cơ thể khiến tôi không thể kiểm soát cơ thể tốt. Tôi không biết khi nào cần chậm lại hoặc làm thế nào để giảm tốc độ hợp lý. Cuối cùng, tôi đã đâm vào một bức tường, cơn đau dữ dội ập đến ngay lập tức. Vì não của tôi vẫn đang hoạt động với tốc độ cao. Đau đớn kéo dài chỉ vài giây đối với người khác, nhưng đối với tôi, nó kéo dài gần nửa giờ đồng hồ. Cảm giác đi thang máy cũng vô cùng lâu, từ tầng 7 xuống tầng 1, có lẽ mất đến 4-5 giờ đồng hồ. Nghiên cứu thuốc này, cách nhà tôi khoảng 3 trạm tàu điện ngầm. Thường thì, mất khoảng nửa giờ là tôi có thể về nhà. Nhưng trong cảm nhận của tôi, dường như đã trôi qua hàng chục ngày. May mắn là tôi dần dần làm quen với cơ thể mình. Trên đường về không còn gặp phải chấn thương nào. Cuối cùng về đến nhà, tôi cảm thấy như chút được gánh nặng. Tôi nằm xuống giường, tôi định xem vài video để thư giãn một chút. Nhưng ngay lập tức tôi nhận ra có điều gì đó không ổn. Mạng nhà tôi dạo gần đây lúc nào cũng rất chậm. Mỗi lần mở một trang phải mất vài giây. Nhưng giờ đây, với tôi, thì có thể là 10 mấy phút. Tôi mất khoảng 3 đến 4 tiếng, cuối cùng mới vào được giao diện video. Nhưng tôi nhanh chóng nhận ra những video thú vị giờ đây nhìn lại thực sự còn khó chịu hơn cả một Slash PT kéo dài hàng chục phút. Sau đó, tôi thử ngủ một chút. Tôi hy vọng có thể dùng giấc ngủ để làm dịu tác dụng phụ của thuốc. Không may, dù suy nghĩ của tôi bị ảnh hưởng, nhưng việc kiểm soát giấc ngủ không bị ảnh hưởng. Não của tôi vẫn nghĩ, bây giờ là 1 giờ 30 phút chiều, rõ ràng đây không phải là giờ để ngủ. Vậy nên tôi buộc phải uống thuốc an thần. Không ngờ chính hành động này lại đẩy số phận của tôi vào một vực thẳm vô tận. Không biết có phải do thuốc an thần và thuốc thử nghiệm có sự tương tác phản ứng. Tôi cảm thấy rõ rệt thời gian trôi chậm hơn. Ban đầu chỉ mất 1 phút để đứng dậy, bây giờ lại mất nửa tiếng. Và tình trạng này ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Nhận thức được mức độ nghiêm trọng, tôi quyết định lập tức quay lại phòng thí nghiệm để tìm sự giúp đỡ. Tôi đoán họ sẽ có cách để nhanh chóng giải quyết tác dụng của thuốc. Vậy là tôi mất hơn 10 mấy giờ để ra ngoài. Xuống cầu thang băng qua sảnh, rời khỏi chung cư. Mỗi công việc này khiến tôi cảm giác khi đã chạy giữa đám đông. Ngày tôi vô tình lại ngã quỵ xuống đất. Nhưng không may lần này, tôi đã làm trẹo mắt cá chân. Ban đầu, cảm giác đau không rõ rệt. Nhưng khi thời gian trôi qua, tôi có thể cảm nhận rõ nỗi đau, đứng dậy và tốc độ tăng lên, từng giờ. Mỗi ngày từng ngày. Lần này, tôi từ dưới đất đứng lên gần 1 tháng để hồi phục. Cũng chính vào khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra, hiện tại, 1 giây trong thực tế này, đối với tôi có thể là vài ngày. Vậy 1 phút có thể là gần 1 năm. Mặc dù tác dụng của thuốc có thể sẽ được loại bỏ trong 2 đến 3 giờ tiếp theo, nhưng cơn ác mộng này sẽ kéo dài vài thế kỷ. Và trong suốt vài thế kỷ đó, cơn đau nhức do trẹo mắt cá chân sẽ luôn đồng hành cùng tôi. Vậy là tôi đi đến ga tàu điện ngầm, ngồi xuống một chiếc ghế dài bê tông. Tôi hy vọng tàu điện ngầm sẽ đến nhanh. Nhưng rất nhanh, một sự thật kinh hoàng ập đến. Tôi chỉ nhắm mắt một chút, và khi tôi mở mắt ra thì đột nhiên tôi rơi vào một bóng tối kéo dài. Suốt vài năm, khi tôi khó khăn mở mắt ra, màn hình tàu điện ngầm hiển thị tàu tiếp theo còn 20 phút nữa mới vào ga. Điều này có nghĩa là tôi có thể phải chờ tại ga tàu điện ngầm hàng nghìn năm. Vào lúc đó, tôi hoàn toàn sụp đổ. Dù tôi có muốn nằm lên đường ray để tàu nghiền nát cơ thể tôi, kết thúc tất cả sự vô lý này, nhưng cũng phải đợi hàng nghìn năm. Mà dù tôi có thành công, nỗi đau khi tàu nghiền nát cơ thể tôi sẽ hành hạ tôi suốt hàng trăm năm. Một người tốt bụng đã cứu tôi lúc tôi nhảy xuống khỏi nền ga. Vậy mà, sự nghĩ về điều này không có hồi kết. Tôi cuối cùng quyết định rút điện thoại ra, viết lại tất cả mọi thứ và nhờ ai chuyển nó thành một video. Chắc là tôi đã mất cả 1000 năm để hoàn thành. Bây giờ tôi sẽ đăng video này lên mạng như một kế hoạch thứ hai của tôi. Hy vọng những ai xem được video này, nếu bạn cũng đang ở một ga tàu điện ngầm, hãy tìm người đang co ro trên ghế dài tàu ngầm và kiểm tra điện thoại của họ. Nếu có video này, xin hãy bắn một phát vào thái dương tôi. Bạn cần đảm bảo viên đạn xuyên qua hộp sọ của tôi với khoảng cách ngắn nhất.
Nếu may mắn, nỗi đau do sự xé rách này chỉ kéo dài vài chục năm. Người tốt, tôi sẽ mãi mãi biết ơn bạn.